Bóng đá là thứ có thể khiến một quốc gia vỡ hòa, khiến người nghèo và người giàu đứng cạnh nhau, khiến một người đàn ông bật khóc, khiến một cậu bé ở Brazil có giấc mơ vươn đến trời xanh và một cậu bé ở Việt Nam mơ được như Messi. Nhưng ai mới là người phát minh ra bóng đá? Người Trung Quốc hay là người Anh? Câu chuyện thực sự của bóng đá bắt đầu từ hơn 3.000 năm trước khi con người lần đầu có ý tưởng lấy bàn chân điều khiển một vật thể hình tròn. Và điều thú vị nhất là môn thể thao giống bóng đá đầu tiên trong lịch sử không phải xuất hiện ở châu Âu mà xuất hiện tại châu Á, cụ thể là ở Trung Quốc. Khi hỏi môn bóng đá cổ nhất trên thế giới xuất hiện ở đâu, nhiều người sẽ nghĩ ngay đến châu Âu, nơi sinh ra Ngoại hạng Anh, Champions League, nơi có Man United, Real Bayern Munich. Nhưng sự thật lịch sử đưa ta về một nơi rất khác. Trung Quốc của hơn 2.000 năm trước, thời kỳ của những vị vua phong kiến còn cưỡi xe ngựa, tướng sĩ còn mặc áo giáp và các triều đại còn đang giao tranh liên miên. Chính tại thời Chiến Quốc và sau đó là nhà Hán, người Trung Quốc đã chơi một môn thể thao rất đặc biệt, có tên gọi là thúc cúc. Và đây được xem là môn bóng đá cổ nhất trên thế giới, theo cả FIFA lẫn giới khảo cổ. Thúc cúc nghĩa đen là dùng chân đá quả bóng bằng da. Và điều làm giới sử học ngạc nhiên là mức độ giống bóng đá của trò chơi này. Quả bóng thúc cúc thời xưa được làm bằng da thú, bên trong nhồi lông hoặc nhụy cây để tạo độ nảy. Sân thúc cúc có khung thành bằng 2 cây cột và một tấm lưới ở trên cao. Người chơi thúc cúc dùng chân làm động tác chính, hạn chế dùng tay và có những đội được chia rõ ràng giống như hai đội bóng đối kháng. Chính sử Trung Quốc thời Hán ghi lại rằng các trọng tài được gọi là phán quan đứng bên ngoài sân để quan sát và từ đó xử lý những tình huống. Thúc cúc không phải trò chơi tự phát mà có luật lệ cụ thể, cũng có phạm lỗi, thậm chí có phân chia vị trí ở trong đội. Điều thú vị hơn nữa là thúc cúc không chỉ là trò chơi giải trí mà còn là một bộ môn quân sự. Người Trung Quốc ngày xưa tin rằng thúc cúc rèn luyện đôi chân linh hoạt, giúp binh sĩ khỏe hơn khi cưỡi ngựa hoặc chiến đấu trên bộ. Trong các doanh trại, sĩ quan và binh lính thường xuyên đá thúc cúc như một hình thức huấn luyện. Một số tư liệu còn mô tả các đội thi đấu thúc cúc để rèn luyện tinh thần phối hợp, đúng chất, tiền thân chiến thuật của bóng đá hiện nay. Sự phổ biến của thúc cúc trở nên mạnh mẽ nhất dưới thời Hán Vũ Đế, một vị hoàng đế nổi tiếng yêu thể thao và các môn giải trí cung đình. Sử sách chép rằng ông cho xây một sân vận động thúc cúc ở trong cung với ghế ngồi và sân được san phẳng rất cẩn thận. Ông cùng với hoạn quan và cận vệ chơi thúc cúc để thư giãn, còn tướng lĩnh đá để phô diễn kỹ năng lấy lòng vua. Tới thời nhà Đường và nhà Tống, thúc cúc còn phát triển thành biểu diễn nghệ thuật, nơi người chơi phô diễn kỹ thuật tâng bóng, chuyền bóng, xử lý bằng chân rất khéo léo. Nhiều kỹ năng trong thúc cúc lại giống freestyle football ngày nay. Nhưng dù thúc cúc rất giống bóng đá, nó vẫn chưa phải là cha đẻ trực tiếp của bóng đá hiện đại. Thúc cúc không có quy định 11 người mỗi đội, không có mặt sân cỏ tiêu chuẩn, không có trọng tài trung lập theo hiện đại và càng không có luật việt vị. Có những phiên bản thúc cúc mang nặng tính biểu diễn, cầu thủ mặc trang phục rộng lượt thượt, vừa đá vừa múa như là những nghệ sĩ đường phố như là Diễu Xiếc. Khi thúc cúc phát triển đến thời nhà Tống, nó nghiêng về kỹ xảo hơn là môn thể thao đối kháng. Và điều quan trọng nhất, không có chuẩn về luật hóa. Mỗi triều đại, mỗi vùng chơi nó khác nhau, không có tổ chức nào đứng ra thống nhất luật. Nói cách khác, thúc cúc là ông tổ xa nhất mà bóng đá hiện đại có thể tìm về. Ở phía Tây, người Hy Lạp cũng có một bộ môn gọi là Espikiros, nơi hai đội đá và chuyền một quả bóng làm bằng da. Nhưng trò chơi này thiên về chạy, va chạm và tranh cướp hơn là điều khiển bóng bằng chân. Người La Mã tiếp nhận trò đó biến thành Hatpatums, một thứ giống rugby cổ, chạy nhiều, dùng tay nhiều, thậm chí là đánh nhau cũng được. Những trò này không liên quan trực tiếp đến bóng đá ngày nay nhưng lại gieo vào người châu Âu ý tưởng thi đấu với quả bóng. Và nói về bóng đá hiện đại thì người Anh mới là những người phát minh ra bóng đá hiện đại. Anh phát minh ra bóng đá hiện đại thì phải hiểu rằng bóng đá của họ đầu tiên cũng phải bắt nguồn từ một trò chơi có phần điên rồ của thời Trung Cổ, sau đó mới được cải tiến thành bóng đá hiện đại. Trò Trung Cổ gọi là mod football. Đây không phải là bóng đá mà đúng hơn là hỗn chiến bóng đá. Nó có thể diễn ra ở làng, ở phố, trên đồi, dưới ruộng, giữa chợ hoặc ngay bên cạnh nhà thờ. Mod football diễn ra vào những dịp lễ hội hay những ngày hội cộng đồng. Hai phe tập hợp hàng chục thậm chí hàng trăm người. Không có ai mặc đồ phân biệt đội bóng. Cũng chẳng ai quan tâm đến chiến thuật. Người già, trai tráng, thợ rèn, nông dân, thậm chí cả mục sư cũng có thể tham gia. Sân chơi thì không có đường biên, không có trọng tài, không có thời gian thi đấu, không có quy định bao nhiêu người. Tất cả những gì cần làm là đá, đẩy, kéo, khiêng, ném hoặc bất kỳ cách nào có thể đưa quả bóng khổng lồ đến đích, thường là một bức tường nhà thờ, một cánh cổng hoặc một gốc cây lớn được chọn trước. Sự hỗn loạn của mod football nổi tiếng đến mức nhiều tài liệu mô tả rằng
người tham gia phải vượt suối, leo đồi, chạy qua đồng cỏ, đạp bùn, xô nhau vào hàng rào, thậm chí lao vào cả quán rượu. Có làng còn cho phép đưa quả bóng qua con sông cạnh làng, nên trận đấu có thể kéo dài hàng giờ trong bùn nước. Có những năm quá khích đến mức có người thương nặng, gãy chân, gãy tay, thậm chí tử vong. Vì vậy, vua Edward đệ nhị của Anh từng cấm trò này vào thế kỷ 14 với lý do gây rối trật tự và làm người dân lơ là việc bắn cung. Vì lúc đó người Anh coi bắn cung là kỹ năng sinh tồn quốc gia. Cái hay là ở chỗ, dù bị cấm, mod football vẫn quay lại liên tục. Người dân xem nó như lễ hội, như niềm tự hào của làng. Trò chơi này không có chiến thuật nhưng lại có tinh thần tập thể cực kỳ mạnh. Người Anh thời đó đá bóng không phải là vì thể thao mà vì văn hóa. Phe này muốn thắng phe kia, làng này muốn thắng làng kia. Trong những trận đấu ấy, bóng đá chưa phải là một môn thể thao, nó giống một nghi lễ cộng đồng, một cách để dân làng chứng minh sức mạnh của tập thể. Chính từ sự hỗn loạn này, người Anh bắt đầu nghĩ ra, chơi trò này thì vui vui nhưng phải có luật thì mới chơi mãi được. Và khoảng 500 năm sau, từ một trò bóng đá hoang dã không luật lệ, nước Anh đã chuyển sang chuẩn hóa bóng đá. Đến năm 1863 lập ra FA, đặt nền móng cho môn bóng đá hiện đại. Nói cách khác, mod football là đứa trẻ hoang, bóng đá hiện đại là người trưởng thành. Và giữa hai đứa chỉ khác nhau một điều duy nhất, đó là luật mà thôi. Năm 1863, tại một quán rượu ở London, đại diện các trường học và câu lạc bộ họp lại. Họ quyết định tách bóng đá khỏi bóng bầu dục, cấm dùng tay, đặt kích thước sân, đặt kích thước cầu môn, đặt thời gian, đặt luật lệ cơ bản. Sự kiện này chính thức đánh dấu sự ra đời của bóng đá hiện đại. Cơ quan lập ra luật ấy chính là FA, tổ chức bóng đá đầu tiên trên thế giới. Và từ năm 1863, bóng đá được chuẩn hóa, được tổ chức, được lan truyền. Nói một cách công bằng thì Trung Quốc tạo ra trò bóng đá đầu tiên, nhưng nước Anh mới là nơi phát minh ra bóng đá hiện đại. Người Anh là dân tộc phát minh ra bóng đá hiện đại, FA là tổ chức sinh ra bóng đá hiện đại. Còn nếu phải nói một người duy nhất thì thật ra cũng chẳng có ai duy nhất ở đây cả. Không có một thiên tài nào ngồi xuống và nghĩ ra toàn bộ điều luật hiện đại. Nó được chỉnh sửa qua hàng chục năm, qua cả trăm năm bởi nhiều thế hệ rồi mới hình thành. Từ nước Anh, bóng đá bùng nổ toàn cầu như cơn bão. Vào cuối thế kỷ 19, Anh là đế quốc có hải quân mạnh mẽ hàng đầu thế giới. Họ đem bóng đá lên tàu, mang môn thể thao này đến Nam Mỹ như là Brazil, Argentina, Uruguay, mang đến châu Á, châu Phi, Trung Đông, Ấn Độ Dương và Úc. Ở Brazil, những người công nhân Anh lập câu lạc bộ. Ở Argentina, người Anh làm đường sắt và cũng tạo ra các giải đấu. Ở châu Á, bóng đá vào qua các trường học theo phong cách Anh. Bóng đá trở thành ngôn ngữ chung của thế giới. Không cần biết giàu nghèo, người ta chỉ cần một quả bóng. Và nếu nói nước Anh là nơi phát minh ra bóng đá hiện đại thì có thể nói Nam Mỹ đã biến bóng đá thành nghệ thuật. Năm 1904, FIFA được thành lập tại Paris. Rồi khoảng gần 30 năm sau, World Cup đầu tiên đã diễn ra ở Uruguay. Kể từ đó, bóng đá trở thành môn thể thao số 1 thế giới, vượt xa mọi môn khác về số người chơi, số người xem, số quốc gia tham dự, số giải đấu, giá trị thương mại hay là quyền lực xã hội. Thế giới hiện đại có nhiều thứ chia rẽ con người, nhưng bóng đá lại là thứ hiếm hoi gắn kết họ lại. Tổng kết lại, vậy ai đã phát minh ra bóng đá? Sau khi nhìn lại hơn 3.000 năm, câu trả lời phù hợp nhất là Trung Quốc là nơi sinh ra trò có quả bóng và đá đầu tiên, nhưng nước Anh mới là nơi phát minh ra bóng đá hiện đại, và phần còn lại của thế giới biến nó trở thành môn thể thao vĩ đại nhất hành tinh. Bóng đá là một phát minh lớn, không thuộc về một người mà thuộc về toàn bộ nhân loại. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.